Mọi người nhìn thấy chưa? Ở đây có khoảng bao nhiêu vị khách, mọi người có ước chừng được không? Chị ơi, em vào xem một chút nhá. Đây rồi, chị bán được bao nhiêu cân bún rồi hôm nay? Hôm qua á? Bán được 500 cân rồi. 500 cân. 500 cân. 500 cân rồi. Là hơn 1000 bát rồi đúng không ạ? Một bát là 20 tệ mà, thì 1000 bát sẽ là 20.000 tệ. Đổi ra tiền Việt Nam quy đổi là doanh thu sẽ là 70 triệu một ngày. Sau khi chúng ta quét mã vào đây thì sẽ xuất hiện lên cái menu. Đây, chị này đây, chị cũng nói tiếng Việt luôn. Chị này là chị rất là xinh. Quần này thì đều được từ Việt Nam đến đấy. Tất cả những cái nguyên liệu ở đây thì đều là nguyên liệu ở Việt Nam. Khi mà nhìn cái hộp giấy ăn này thì mình mới nhớ ra là có một thứ mình cũng muốn nói, đó là cho nên là đấy là một trong những cái lưu ý khi mà sang Trung Quốc thì mọi người biết trước để mà tránh sốc văn hóa. Ở bên Trung Quốc tao ấy thì là lấy vợ thì khó nhưng mà mua ô tô thì dễ. Còn ở bên Việt Nam của mày ấy thì là lấy vợ thì dễ nhưng mà mua ô tô thì khó. Đấy, thì mình thấy nó cũng đúng. Không biết là quan điểm của mọi người như thế nào. Quý vị khán giả thân mến, hiện tại thì Linh đang có mặt tại một cái quán ăn của người Việt tại Trung Quốc. Quán này thì trước đó Linh cũng mới quay một cái video rồi. Tuy nhiên là hôm đó vào cái giờ mà không phải là cái giờ ăn uống cho nên là gần như là không có khách. Nhưng mà ngày hôm nay thì Linh đã qua đúng cái giờ mà mọi người đang tập trung ăn uống rồi. Cho nên là hiện tại thì xung quanh đây có rất là nhiều những cái vị khách Trung Quốc. Họ đến đây để thưởng thức những cái món ăn Việt Nam. Ví dụ như là bún này, phở này, bánh mì hay là nem chua rán, hoặc là một số những cái đồ uống liên quan đến Việt Nam như là cà phê chẳng hạn. Thì quán này có một cái đặc điểm, đó là cái chị chủ quán này, chị rất biết là áp dụng công nghệ vào trong cái công việc là làm thế nào để mà bán hàng một cách tiện lợi và nhanh nhất, cũng như là tiết kiệm được các cái liên quan đến chi phí về nhân sự chẳng hạn. Đó, thì bây giờ thì mình đã có cơ hội để mà mình quay rõ hơn cho mọi người xem. Bây giờ thì mời mọi người chúng ta lại đi quanh quán để xem hôm nay những cái vị khách ở đây thì họ đang ăn những cái món gì, và ngoài ra thì có cái gì nó đặc biệt không. Đấy. Mời mọi người. Đây, hiện tại đang là khoảng hơn 10 giờ buổi sáng và đây, mình lại có mặt ở quán rồi. Bây giờ thì mình sẽ vào bên trong. Đó, mọi người nhìn thấy chưa? Ở đây có khoảng bao nhiêu vị khách, mọi người có ước chừng được không? Vẫn chưa full bàn đâu, tuy nhiên là cũng khá là đông rồi, khá là đông người rồi. Và mình thấy là có hầu hết những cái gương mặt ở đây thì đều là những cái gương mặt của người Trung Quốc. Đó, chỉ có là những cái người mà làm dịch vụ, những cái người nhân viên hay là người bán hàng thì may ra đó là người Việt Nam thôi. Đó, toàn là người Trung Quốc thôi. Và rất là đông đây, rất là đông đây. Và mình thấy từ xa xa thì chủ yếu là mọi người sẽ ăn cái món phở. Ăn phở là chính, phở gà. Ở đây thì mọi người sẽ ăn món phở gà. Và lúc nãy thì mình cũng đã vào trước và đã gọi một cái chai nước đây này. Một cái chai nước, đây là cái chai nước chanh leo. Vẫn còn rất là nhiều những người đang chờ đến lượt. Đó, đây là cái khu vực quầy bar và chị nhân viên chị đang tư vấn những cái món ăn cho khách hàng. Hôm nay là mình đã thấy là cái người nhân viên ở đây là cái người Trung Quốc. Đó, còn chỉ có khoảng 2-3 người thì chị chủ quán chắc là ở trong này rồi. Hôm nay chưa thấy nó quản nén ở đâu. Trong kia chị ấy đang rất là bận rộn làm việc ở trong đó. Đó. Có lẽ là mình sẽ xin phép chị ấy vào nhưng mà chị đang bận. Chị ơi, em vào xem một chút nhá. Đây rồi. Đông khách quá. Đây, cái này là món phở gà đúng không ạ? Phở gà này chị đang làm. Quá là đông luôn. Đây là cái suất ăn món nem. Đây là món nem và bánh mì. Ôi, trông ngon quá. Bánh mì này rất là giòn và nem thì cũng rất là ngon luôn. Đó. Ở đây hôm nay ở trong cái khu vực này thôi thì có 3 này, 6, 7 người đang làm ở đây. Ngoài ra thì có cái một người đang dọn ở góc kia.
một người bán ở quầy bar này, có nghĩa là có 9 người. Không biết là ngoài những người này ra thì còn có ai không có mặt ở đây không. Đó, đây là những cái món ăn, đây là những cái món ăn mà sẽ chuẩn bị được đưa cho khách hàng này. Đó, bún gà, phở gà này. Đó. Còn đây là cái hệ thống mà để order á. Có nghĩa là khi mà khách hàng order ở bên ngoài này, ví dụ như là đây này, ví dụ như đây sẽ có một cái mã QR code. Sau khi chúng ta quét mã vào đây thì sẽ xuất hiện lên cái menu, sẽ xuất hiện lên cái menu bao gồm những cái món ăn ở quán. Sau đó thì cái người khách hàng ấy, người ta sẽ đặt dựa trên cái menu đó và thanh toán luôn trên đó. Sau đó ấy, thì cái đơn hàng đó sẽ được chuyển đến đây, sẽ ra cái đơn như vậy, sẽ ra đến cái đơn như vậy. Và sau đó thì những cái người ở trong này thì mới lấy cái đơn này để mà làm theo đó, kia kìa, để mà chế biến những cái món ăn. Đó. Wow. Ở đây còn có cả giò này, đúng không? Đây là giò đúng không nhỉ? Đó, có rất là nhiều món. Có mỗi một người, hai người. Mình thấy có mỗi hai cô là nói tiếng Việt thôi. Còn lại thì hình như những người nhân viên khác thì đều là người Trung Quốc. Đó. Cái khu vực này là khu vực của cô đang rửa hành, rửa rau. Wow. Quá là đông luôn. Ô. Đây, quất này thì đều được từ Việt Nam đến đấy. Tất cả những cái nguyên liệu ở đây thì đều là nguyên liệu ở Việt Nam. Đấy, cô đang làm món bánh mì. Làm bánh mì á? Vâng, ngon quá. Mấy hôm nay đông khách lắm ấy cô nhỉ? Hôm nay ít đâu, hôm qua nhiều. Thế ạ? Hôm qua vẫn đông hơn cả hôm nay. Qua đông không? Dạ. Này, mình báo của ai đây trả người? Đây, những cái món nguyên liệu này. Đó, hành này, giò chả này. Đó, đây là cái món để làm bún chả. Xong rồi thì đây là bánh mì trứng. Tôm. Chị bán được bao nhiêu cân bún rồi hôm nay? Hôm qua á? Bán được 500 cân rồi. 500 cân. 500 cân. 500 cân rồi. Là hơn 1000 bát rồi đúng không ạ? Wow. Trông mọi người đang rất là tập trung ấy, mỗi người một việc, cho nên là có khi là mình sẽ bước ra bên ngoài thôi để cho các chị các cô ấy chuẩn bị. Đó, cho mọi người xem qua những cái sản phẩm này thôi, cái nguyên liệu, cách làm sản phẩm, cách làm ra những cái bát bún phở. Đây này. Đó, rất là nhiều món đúng không? 20 tệ, 20 tệ, cao nhất là 25 tệ. Nếu mà là 20 tệ thì tương đương với khoảng, bây giờ sẽ là khoảng hơn 70.000 một chút. Đó, hơn 70.000 một chút cho một cái bát, có thể là một cái bát phở, bát bún gì đó. Còn 25 tệ đấy thì không biết là món gì nữa. Có rất là nhiều món. Đây này, đó. Đây là những cái đồ ăn mà đã được sau khi làm xong ấy thì sẽ lấy ra đây và khách hàng sẽ dựa trên cái số này này, cái số trên này. Đó. Dựa trên cái số trên này để biết là cái đơn hàng của mình đã xong chưa, cái bát bún, bát phở của mình đã đến lượt chưa, và mọi người sẽ đến đây nhận. Đó, sẽ không có cái người mà bê đồ ra cho khách đâu. Đây, có khá là nhiều bạn trẻ đấy, khá là nhiều bạn trẻ Trung Quốc. Hầu hết là những người trẻ, mình thấy như vậy. Hiện tại thì những cái người Trung Quốc ấy, họ cũng đã hạn chế, nhất là những người trẻ ấy, họ đã hạn chế ăn dầu mỡ hơn ngày xưa nhiều rồi. Theo như mà mình gặp gỡ những cái người chủ quán người Việt mà ở Trung Quốc ấy, thì họ có một cái nhận định chung là như vậy. Bởi vì bây giờ là mọi người thích giữ dáng ấy, thích gầy gầy một chút ấy, cho nó đẹp ấy, cho nên là mọi người đã không còn ăn nhiều dầu mỡ nữa. Trừ là những cái người lớn tuổi thôi, trừ những cái người lớn tuổi. Tóm lại là người ta cũng hạn chế rồi. Đó.
Đây, ví dụ đây. Đây chính là cái suất ăn của hai mẹ con này. Lúc nãy thì mình cứ nghĩ là mọi người ở trong kia thì chỉ có hai người nói tiếng Việt, nhưng mà không, mình thấy là có một số những cái cô, những cái chị Trung Quốc ấy, thì cũng nói tiếng Việt luôn, chẳng qua là nói không rõ, nói không sõi ấy. Đây, chị này đây, chị cũng nói tiếng Việt luôn. Chị này là chị rất là xinh. Đó, cái suất bánh mì kia kìa. Mình không hiểu là cái suất bánh mì là bao nhiêu tiền. 12 tệ. 12 tệ. Đó, một cái bánh mì kẹp trứng, một cái bánh mì kẹp trứng là 12 tệ. 12 tệ thì tương đương với khoảng là cũng hơn 40.000. Hơn 40.000 mọi người ạ. Đó. Hơn 40.000. Nhưng mà bán cho người Trung Quốc thì mình nghĩ là hợp lý. Hơn 40.000 một cái bánh mì kẹp trứng. Quán này chỉ đầu tư đến 3 tỷ cơ, 80 vạn. Có nghĩa là tương đương với khoảng 3 tỷ tiền Việt Nam. Thì được một cái quán như vậy đây. Đó. Rất là đẹp luôn, rất là đẹp, rất là rộng. Và cái lượng bàn ghế này thì hình như là 80 hay là 100 ghế. Hôm trước chị có nói mà mình quên mất. Khu vực này là khu vực của đồ uống này. Mình thấy một suất một đơn cà phê người ta vừa uống xong ở đây. Cà phê này là cà phê gói mọi người ạ. Cà phê pha từ cái gói G7. Đúng là khách hàng ở trong này hầu hết là người trẻ, bởi vì là ngoài ăn ấy, thì họ còn có cái nhu cầu là chụp hình cái đồ ăn nữa để đăng lên mạng xã hội nữa. Có một cái đặc điểm là ở những cái quán ăn của Việt Nam ấy, thì sẽ có những cái nguyên liệu, những cái gia vị ở trên cái bàn ăn luôn. Nhưng mà nếu mà chúng ta vào những cái quán ăn của Trung Quốc ấy, thì đa phần ấy là ở cái khu vực mà nhận đồ ăn ở trên này thì sẽ có những cái bát gia vị giống như là kiểu dạng kiểu này này, có ớt hay là có những cái sản phẩm khác ấy, những cái nguyên liệu khác ấy, thì mọi người hay để dồn ở đây. Ví dụ như là hành, tỏi, chanh các thứ là mọi người sẽ cho vào cái đồ ăn sau khi mà nhận đồ ăn ở đây. Đó, nếu mà kiểu phong cách là vậy, nhưng mà đây là kiểu phong cách Việt Nam, cho nên là đa phần đấy thì những cái nguyên liệu thì vẫn để trên cái khu vực bán ăn. Đây là món bánh mì nem. Trong bánh mì thì có trứng này, có tương ớt này. Ngoài ra thì đây là cái suất trứng vịt lộn. Trong này sẽ là trứng vịt lộn. Trứng vịt lộn ở bên này thì mọi người hay làm như vậy. Đấy, sau khi mà đã có đơn ở đây thì chị nhân viên ấy thì chị sẽ ấn vào cái nút ở trong kia để cho cái máy này kêu. Thì nó vừa thông báo cái có nghĩa là cái đơn 207 thì là đến nhận đó. Vậy nên là sẽ không mất thêm một người để mà bưng bê cho khách. Không mất thêm người bưng bê cho khách. Chứ còn với một cái quán ăn mà nó cũng rộng như vậy thì để mà bưng bê cho khách phải 2-3 người thì rất là tốn cái chi phí. Mọi người, khách hàng tự đến lấy thì nó sẽ tiết kiệm được cái chi phí cho cửa hàng. Hiện tại thì theo quan sát của mình thì trong quán phải có khoảng đến 50 khách, khoảng 50 khách đang có mặt cùng lúc tại thời điểm này. Đó, vẫn có những cái người mà đi ra đi vào. Và nếu như mà tính ra cái số doanh thu cho khoảng 50 người này ấy, thì theo mình tính là khoảng 1.000 tệ. Bởi vì là những cái món ăn ở trên kia thì đa phần đều là từ 20 tệ cho đến 25 tệ trở lên. Thì coi như là 20 tệ đi, thì 50 người thì đây đã là 1.000 tệ rồi, 3,5 triệu, 3,6 triệu tiền Việt Nam. Đó, doanh thu cho cái thời điểm này là như vậy. Mà không chỉ 3,6 triệu đâu, bởi vì là mình chưa tính nước. Đó, nó phải khoảng 4 triệu đi, khoảng hơn 4 triệu, 4,5 triệu, 5 triệu cho cái thời điểm mình đang có mặt tại đây. Đó. Còn lát nữa hay là trước đó kiếm được bao nhiêu tiền rồi thì mình không biết. Nhưng mà mình ước tính là một cái quán như vậy thì ngày phải bán được khoảng có khi ấy, là ngày người ta phải bán được khoảng 20 triệu tiền doanh thu. Thật sự luôn, khoảng 20-30 triệu doanh thu đấy. Không hiểu là mình có tính sai sót gì ở đâu không thôi. Lúc nãy mình tính khoảng 20-30 triệu doanh thu
Mình nghĩ đấy là cái doanh thu trung bình của những cái ngày bình thường. Còn như chị ấy nói là bán được hơn 1.000 bát. Hôm nọ mình phỏng vấn thì chị ấy bảo là bán được hơn 1.000 bát. Nhưng mà mình nghĩ rằng là cái số lượng 1.000 bát đấy là những cái số lượng mà vào những cái ngày lễ hay là thỉnh thoảng có những ngày gì nó đặc biệt thôi. Đó, chứ còn mà ngày nào cũng 1.000 bát thì khủng khiếp quá, đúng không? Bởi vì là cái xu hướng của mọi người khi mà trả lời ấy, thì chắc là cũng thường nói cái con số lớn nhất có thể bán được. Đó, thì cái 1.000 bát đấy thì mình nghĩ là đúng là phải là những cái ngày lễ lớn và mọi người đến đây đi du lịch hay gì đó thì là có thể là hơn 1.000 bát mỗi ngày thật. Còn để mà tính theo cái trực diện mắt nhìn của mình ấy thì mình nghĩ là trung bình mỗi ngày cái doanh thu nó chỉ khoảng tầm 20-30 triệu thôi, mình nghĩ thế. Và nếu mà bán 1.000 bát nhá, 1.000 bát mà nhân với cái giá trung bình ở đây là 20 tệ cho một bát bún, một bát phở đi, thì 1.000 bát, nếu mà tính 1.000 bát sẽ là 20.000 tệ. Một bát là 20 tệ mà, thì 1.000 bát sẽ là 20.000 tệ. Đổi ra tiền Việt Nam quy đổi là mỗi tệ tương đương với khoảng 3.500 cho đến 3.600. Thì thôi tính 3.500 thì sẽ là doanh thu sẽ là 70 triệu một ngày nếu mà bán được 1.000 bát ở đây. Đó. Còn mình nghĩ là không được đến thế. Mình nghĩ là 1.000 bát đấy là thỉnh thoảng được thôi, và nó phải là vào những ngày quan trọng, những ngày lễ lớn của Trung Quốc chẳng hạn, thì mọi người đến khu vực này du lịch hay như nào đó. Hoặc là nếu như là chị này có liên kết làm việc với công ty du lịch nào đó và đưa khách đến đây thì 1.000 bát thì hoàn toàn là có thể thôi, đúng không? Thì không biết là chị đã có liên kết với công ty du lịch nào chưa thôi. Đó, nhưng mà mình nghĩ rằng là theo quan sát, theo mắt nhìn của mình thì chắc là chưa, bởi vì đây hầu như toàn là khách Trung Quốc. Đó. Chỉ có là nếu mà có những cái đoàn khách Việt Nam ấy thì chắc chắn là mới là có cái sự kết nối với những công ty du lịch thôi. Nhưng mà ở đây thì gần như là ngoài mình ra thì ở đây không có một người nào Việt Nam là khách hàng nữa đâu. 20-30 triệu thì cũng tốt lắm rồi, mình nghĩ thế. 20-30 triệu mà một ngày thì một tháng thì cái doanh thu cũng đã là 600 đến 900 triệu rồi, đúng không? Chưa cộng vào những cái ngày mà bán được nhiều hơn con số đó nữa. Đó. Kiểu này thì nhanh hòa vốn lắm, bởi vì là đầu tư có 3 tỷ thôi, nhưng mà khách hàng thì cứ nườm. Ở ngoài mà đây là còn là cái giờ mà trước nãy mình đến là có 1-2 đoàn là mình còn chưa kịp quay, còn buổi sáng nữa cơ, buổi sáng mình còn chưa biết là bán như nào cơ. Đó, cho nên là ngày 20-30 triệu thì mình nghĩ là hoàn toàn có thể đạt được. Với cả là cái quán này thì người ta còn bán từ sáng đến tối cơ mà. Bây giờ đang là buổi trưa, khoảng 11 giờ Việt Nam, hơn 11 giờ rồi, hơn 11 giờ. Đó, nhìn mọi người ăn uống rất là vui, và những cái suất ăn ấy thì mình thấy là ăn cũng hết đấy, ăn sạch đấy. Đó, những cái món mì tôm, ví dụ như là những cái món liên quan đến mì tôm thì ở đây là chị dùng mì miliket, dùng mì miliket để nấu cái món mì tôm. Còn lại là chủ yếu là phở, mà phở ăn nhiều nhất là phở gà với cả là bánh mì. Mà món mọi người thích nhất là có vẻ như là bánh mì Việt Nam và phở. Những cái đồ ăn này là chị nhập hoàn toàn từ Việt Nam, và nãy thì mình đã vào bên trong rồi đấy, thì mọi người cũng nhìn thấy là bánh mì Việt Nam ấy, với cả là những cái đồ nguyên liệu khác, ví dụ như là bún này, hay là những cái chay tương ớt này, tương ớt Việt Nam này. Đó, khi mà nhìn cái hộp giấy ăn này thì mình mới nhớ ra là có một thứ mình cũng muốn nói, đó là ở nhiều những cái nhà hàng quán ăn của Trung Quốc ấy thì họ sẽ không có cái kiểu mà giấy ăn để trong hộp như này đâu. Ý là trên bàn ăn các thứ ấy thì cũng sẽ không có giấy ăn, mà là ở cái chỗ mà chúng ta hay lấy đồ ấy. Tại vì Trung Quốc là tự túc phục vụ tự túc mà, cho nên là ở cái khu vực mà chúng ta lấy đồ ăn ấy thì chúng ta sẽ lấy kèm giấy ăn luôn. Và có một số những cái quán ăn nhé, người ta còn tính cái tiền là để phải mua giấy ăn cơ. Đó. Có một số quán ăn Trung Quốc ấy là chúng ta còn phải mua giấy ăn cơ. Và một số những quán mà liên quan đến đồ uống hay đồ ăn cũng vậy thôi, thì là khi mà ship hàng ấy thì chúng ta sẽ phải mất thêm khoảng 1 tệ 2 tệ gì đó cho cái việc là mua cái túi giấy để đựng, để mà đem về đó. Đó, thì những cái đấy là người ta tính riêng nhé, bởi vì là họ tính như thế mà để có thể là để tiết kiệm hơn ấy.
tiết kiệm hơn và đỡ xả thải ra môi trường. Đó, đại loại là như vậy. Thêm nữa là ở Trung Quốc ấy, thì còn có một cái điều khác nữa, đó là về thanh toán. Thì về thanh toán thì chúng ta ở đây ấy, thì đa phần là họ sẽ sử dụng là thanh toán bằng QR code rồi. Ví dụ như là khi mà chúng ta quét mã vào đây này thì chúng ta đã phải thanh toán luôn rồi thì mới có cái hóa đơn cho cái người đầu bếp ở bên trong người ta chế biến những cái món ăn đó, và là phải thanh toán trước và thanh toán trên app đó. Còn có thể sử dụng tiền mặt hay không thì thực ra là vẫn có thể, chẳng qua là cái lượng người sử dụng tiền mặt ở Trung Quốc thì nó không quá nhiều đâu, chủ yếu là những cái người khách du lịch như mình ấy thì là mọi người mới hay sử dụng tiền mặt thôi, hoặc là những cái người già ở bên Trung Quốc này thì họ gặp khó khăn trong việc ấy sử dụng điện thoại thì họ cần phải sử dụng tiền mặt vậy thôi, chứ còn đa phần ấy gần như là phải đến 80-90% thì mọi người những người ở Trung Quốc thì họ đều thanh toán bằng những cái phần mềm thanh toán rồi đó, cho nên là ở Trung Quốc đi đâu cũng không thể thiếu được cái điện thoại nó sẽ gần như là tích hợp tất cả mọi thứ rồi, cho nên là từ y tế, giáo dục hay tất cả mọi thứ. Vậy nên là nếu mà ở Trung Quốc mà không thể sử dụng điện thoại công nghệ ấy, thì là rất là khó sống đó. Còn một cái lưu ý nữa đó là nhà vệ sinh ở ví dụ như là ở cửa hàng người Việt này thì nãy mình đã vào trong đó rồi và mình thấy là nó là nhà vệ sinh kiểu như Việt Nam thôi, cho nên là nó sẽ không gây cái bất tiện gì. Nhưng mà ở đa phần những cái nhà hàng hay là những cái tóm lại là những cái nhà hàng hay những cái khu vực công cộng của Trung Quốc ấy, thì nhà vệ sinh ở bên này thì họ sẽ không có cái bồn cầu đâu, nó sẽ không giống kiểu kiểu Việt Nam của mình đó. Cho nên là đấy là một trong những cái lưu ý khi mà sang Trung Quốc thì mọi người biết trước để mà tránh sốc văn hóa. Vẫn còn đang rất là nhiều người chờ đến lượt chưa được ăn đây này đó, đang chờ này đó, đã được ăn đâu thì đông luôn. Mình bước ra phía bên ngoài quán rồi, phải nói thật là bên này thì bây giờ họ đi ô tô nhiều quá. Tại vì ở đất nước Trung Quốc thì họ tự sản xuất được ô tô ấy, cho nên là cái giá thành nó cũng rẻ so với cái việc là ví dụ những cái nước nhập khẩu nhiều ô tô giống như kiểu Việt Nam. Cho nên là bên này thì hầu hết là mọi người đi ô tô thôi. Có một cái người bạn Trung Quốc của mình ấy, khi mà nói chuyện thì nó bảo là ở bên Trung Quốc tao ấy thì là lấy vợ thì khó nhưng mà mua ô tô thì dễ. Còn ở bên Việt Nam của mày ấy thì là lấy vợ thì dễ nhưng mà mua ô tô thì khó. Đấy, thì mình thấy nó cũng đúng. Không biết là quan điểm của mọi người như thế nào. Còn bây giờ thì mình có lẽ là mình sẽ di chuyển đến một cái địa điểm khác để mà quay thêm những cái tập khác về cuộc sống ở Trung Quốc. Rất là mong nhận được sự ủng hộ của mọi người bằng cách là like, bình luận ở phía dưới hay là đăng ký kênh. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.